Và quay trở lại với vòng hồi hộp nhất, đó là vòng lật mặt. Và ngày hôm nay nhiệm vụ của chúng ta sẽ phải tìm ra một điệp viên ở trong chương trình này. Trong 6 người chúng ta chắc chắn sẽ có một người là điệp viên. Điệp viên là người biết được hết cái cuộc chơi ngày hôm nay là chơi cái gì, biết được đáp án, có thể là được ban tổ chức nhắc nhở để làm sao cái người đó phải làm cho đội mình chiến thắng. Điệp viên mà thoát thì điệp viên sẽ được chương trình thưởng cho 500.000 tiền tươi. Ngoài ra trong đây có một cái bao thơ 1 triệu, trong đó là mỗi người là 100.000 tiền cát xê của mình được trừ ra trong đây rồi là 600. Ban tổ chức thưởng thêm 400 nữa là 1 triệu cho điệp viên nào trốn thoát. Nếu như trốn thoát được hưởng 1,5 triệu. Nếu như điệp viên bị một người bắt thì người đó và điệp viên chia 50-50. Nếu điệp viên bị từ 2 người bắt trở lên thì coi như điệp viên đó thua, và những cái người bắt được điệp viên chia nhau cái bao thơ này. Các bạn đã hiểu luật chưa? Ok, đội thắng của chúng ta sẽ bình luận ngày hôm nay. Bây giờ chúng ta bình luận là phân tích. Hôm nay đội tôi chơi rất là xuất sắc. Trinh thấy là chỉ có cái dòng này nè, cái dòng nấu ăn này. Trinh nghi một vài người sau đây. Đầu tiên là nghi Phát Ra. Tại vì cố gắng kéo chị Tường về đội của mình, trong khi tôi là người bắt được bản. Thì tôi cảm thấy kỳ kỳ. Thì có thể là bạn biết được những cái trò chơi hôm nay thiên về vận động với lại có nấu ăn. Thì bạn thấy bạn bắt chị Tường là hay nhất. Người thứ hai tôi nghi đó là đối thủ truyền kiếp của tôi. Tôi biết cuộc đời bạn không nghĩ ra tên ai là bạn sẽ nghĩ em trong đầu. Có một số những cái rất là hay, ví dụ như là cái phao đó, bạn nghĩ ra cái thế cho đội của tụi em lên, cái thế đó rất là hay mà em cứ nghĩ trong đầu là 3 đứa leo lên cưỡi con đó. Bạn á làm chân vịt, bạn quay ngược mặt lại bạn làm chân vịt, còn 2 đứa tụi em ngồi 2 bên cánh, dễ sợ chưa? Với lại mình nghi bằng Sĩ Thanh. Nghi nhiều vậy? Em nói đi một số người nhưng mà em sẽ chốt lại. Nhưng mà em sẽ chốt lại. 6 người mới nghĩ 3 người. Sĩ Thanh tại vì không phải vừa đang tập này tự nhiên Sĩ Thanh có một cái nét rất là kỳ. Nét gì? Nó không có được linh động nữa mà tự nhiên là nét đăm chiêu buồn. Khi cảm xúc cá nhân. Chị đang lo lắng cho mối tình ngoại truyện. Mối tình ngoại chuyện. Từ đó nét đăm chiêu buồn buồn. Chốt lại. Em chưa nghĩ ra hết. Chốt lại là Phát Ra. Ok. Những cái tên mà tôi có thể nghi ngờ đó chính là Duy Khương, Lan Trinh. Ngoài ra cái đội dở này tôi không nghi ai cả. Và Lan Trinh là người mà tôi nghi ngờ nhất, bởi vì thật sự là bạn ngày hôm nay bạn ẩn mình được, tại vì bạn có trong tay một lá bài quá giỏi là tôi rồi. Tôi ghét bạn, tôi nghĩ bạn thế thôi. Ok. Đầu em nghi chị Cát Tường là tại vì em thấy là chị có thể là điệp viên ha, bởi vì cái sự phản ứng của chị á, chị biết, em nghĩ là chị biết nên chị không có thể hiện, nên chị cứ khi mà chơi ở hồ bơi á chị cũng không chủ động, tại vì chị nghĩ là chị mà thể hiện quá người ta sẽ nghi chị. Khả năng chỉ tới đó thôi. Hồ bơi tôi đã cầm cái banh tôi đưa vô trong khung thành luôn mà nói tôi không cố gắng. Có những lần đầu em thấy là như chị buông. Vì đuối quá. Khả năng con Lúc đầu thôi. nghe nghiêm túc, khả năng con người tới đâu tôi biết hết. Dạ. Còn đến lúc mà đua xe á là em có nhường chị thiệt, nhưng mà thật sự nấu ăn á thì em lại không còn nghi chị nữa. Em nghi chính đồng đội của em, nghi trọn vẹn nguyên combo luôn 2 người. Bởi vì á, khi mà nói về đi Nhật á thì thật sự á người ta cũng không thể hiện cái là đi du lịch Nhật hay không mới biết món ăn này, bởi vì món ăn này ẩm thực Nhật đã có Việt Nam từ lâu rồi, cho nên không cần phải khẳng định. Nhưng mà một người đã biết kết quả nhiều thì sẽ tự tin thể hiện kiến thức của mình. Bởi vì qua cái cách nhìn nhận thì em thấy chị Trinh tâm hồn rất là thoải mái. Qua cách ăn mì có nghĩa là chị biết đáp án rồi, không sợ thua. Còn anh Bắc Joe á, thì em nghĩ ảnh cũng có thể là điệp viên, bởi vì cái món cơm á khi em ăn em vẫn nghĩ là cơm trộn với lại sốt gia vị, chứ không nghĩ là cơm trắng để riêng. Tại vì khi mình ăn cơm trắng với thức ăn thì nó sẽ có vị cơm lạc và với thức ăn đậm. Còn cơm trộn này lại nãy em thấy là ăn cái phần nó rất là đầy đều luôn, thì không thể nào ăn mà cảm được. Một là anh phải thấy từ đầu bếp, hai là anh phải biết kết quả. Thì em cũng nghĩ anh 50, chị 50. Hả chị? Em nghĩ chị nhiều cô. Tôi thì ngày hôm nay chắc chắn là cái người điệp viên phải là tôi rồi. Tại vì tôi đã làm cái món cơm trật lất.
chơi mấy cái trò kia thì thật sự cũng là tôi cũng là giỏi thôi. Tôi cũng ngạc nhiên bạn này. Thường thường á, những cái bạn diễn viên trẻ mà vô chơi biệt đội X6 á sẽ thường hay chọn tôi. Tại vì khi nào cũng nói chị Tường là gừng càng già càng cay, nhiều kinh nghiệm. Đằng này cái bạn Thương đó, trong khi bên đây chọn tôi rồi, và bạn nó nhất định bạn không chọn. Trong khi bạn nói bạn là quen biết với tôi, bạn nhậu với tôi, bạn không chọn tôi. Có nghĩa là bạn biết cái trong này nó có một cái gì đó, là coi như là bạn muốn chọn Miko hay là cái gì đó đại loại. Nhưng mà thật ra nếu như mà ngày hôm nay mà em mà lại rơi vào đồ của chị với Phát La thì cái tình huống nó cũng sẽ lật ngược lại, đúng không? Tại vì ngày hôm nay chơi cũng thể lực nhiều, Chơi thể lực và chơi về chủ xe khó. Ok, tôi đoán là bạn đó, bạn Thương. Đội chuyện được quá rõ ràng với ban ngày mà. Điệp viên nằm bên kia. Đèn đánh ở đâu? Đèn đánh vô ai? Đen vô mặt tôi đó. Đèn đánh đến đâu chị. điệp viên ở đó. Đúng. Nói câu này chia tiền cho ngon coi. Để em nói một yếu tố này để cho mọi người chia tiền, thì em cũng không ham hối gì ba tiền bạc gì đâu. Trời đất ơi. Em chơi em làm thoải mái mà, mọi người biết chứ. Hồi nãy có một chi tiết nhẹ là Bazo nói là hồi nãy do Bazo làm cái đĩa cơm trắng á là do Bazo thấy được dưới nhà bếp. Thực ra thì lúc đó em cũng thấy được, nhưng mà em nhìn rõ ràng, em nhìn luôn, nó ra là ra nét cơm trộn chị ơi, chứ không phải là nét trắng để riêng và úp cái đĩa thịt lên. Cái xong rồi hôm nay Bazo lại cố tình nhả một nhẹ cái thông tin nhẹ là tại chẳng qua tôi biết hồi nãy tôi đi ra tôi thấy cái đó. Tại con nhỏ này nè, nó làm gì đi vô chồng chi vậy? Em nghĩ là Bazo vậy thôi. Hết. Trai buồn tới về phút cuối lấy tiền chứ. Em suy nghĩ đây chị, em đang suy nghĩ đi, em thua Quan miếng hài, quan miếng từ hài. sáng giờ em thua lắm rồi. Đúng. Cái vòng này em phải chiến thắng. Đúng. Thôi vậy em nghi ai nói đi. Em nghi chị Miko, Lý do phải phân tích. tại em ghét chị. Đừng có bắt trước anh. Tại chị nghi em đó Chưa chị, có bao giờ. cho nên em mới là nghi người đầu tiên là em nghi chị Miko, người thứ hai là em cũng nghi anh Bazo. Tại vì anh Bazo lúc mà nãy chiến thắng, anh Bazo cũng nhả nhẹ thông tin rõ ràng, đúng không? Có nghĩa là ảnh sợ mọi người nghi là ảnh biết trước đáp án, cho nên ảnh nhả nhẹ, anh nói với lại chị Tường là nãy em đi ngang qua em thấy cái dĩa cơm trắng đó, em chỉ nghi hai người đó thôi. Trời Ok, Dạ. mọi người đã có cái tên trong lòng bản thân. Ủa em ghi chưa? Ủa ghi nhanh lắm mà. Ôi, em đâu có suy nghĩ gì đâu, sao nói vậy luôn á. Ủa em nói sao? Mệt cái người này ghê, đáng đo dữ. Cái tên tôi nghĩ tới là Diệp Khương. Đấy em, Rửa tay gì xuống nước không lẽ em lọt nữa sao? Không lẽ lọt nữa sao? Sao mà đồng đội nghi ngờ lẫn nhau vậy? Em nghi về là chị Trinh. Được, mà đứa nó tự nhiên nhau. đồng đội yêu thương nhau ghê. Đã giờ Em nghi chị Thanh. cha mẹ ơi, thằng này bà cũng vậy thôi. cái thằng này phải nói là giờ đều, giờ tới phút cuối Bây cùng. giờ mà các tường mở ra khi Phát Lam mới cười nè. Ồ nãy giờ nói. Bazo. Trời ơi, nghĩ sao mà nghĩ gì vậy cưng? Nếu như game Bazo em phải chia tiền, còn nếu như chị thì em phải ăn hết, chị hiểu không? Sĩ Thanh. Và điệp viên của chúng ta ngày hôm nay Chính là tôi. Tự nói đó, tự nói. chính là Cái gì? An Vinh! Trời ơi! Mày ghét tao sao vậy? Để cho tao chịu củi. Chị phải chấn động trong lòng em một cái cảm xúc rất là kỳ, là chị hút một cái mì, một cái rột giờ cuối khoảnh khắc là chỉ cần nghe cái câu là phải ăn thật là một cái kêu âm thanh và phải thật là nhanh và hết. Em thua. Chị ơi em sợ chị ơi. Em là điệp viên em cũng không hút được, tại em từng nhận vị trí là điệp viên trong những chương trình khác. Người bí mật, tâm lý rất sự không thể tự nhiên vậy được. Tại sao em bắt chị Trinh? Chị thật đã nói không thích chị rồi. Anh lời lại là Cái gu của em là đây là không, cái gu của em là môi dày chề. ok. Sao vậy? Cái nét là răng lộ ra. Thôi mà chị không thích em rồi, xin lỗi. Ok thôi. Em mất của chị 1 triệu. Thì Bây giờ mình đi massage đi. ngày hôm nay thì rõ ràng
thì Lan Trinh cầm 500.000 nhưng vẫn phải ở lại để có thể dọn dẹp cùng với lại 3 người thua ở đây ngày hôm nay. Cảm ơn Phát đã có mặt đây ngày hôm nay và đặc biệt là chúc mừng cho Duy Khương là sẽ quay trở lại với chương trình biệt đội sau bất kỳ khi nào. Chính là huy chương dành tặng cho bạn Khương. Rồi chúc mừng bạn. 500.000 Cảm của ơn bạn. anh. Ăn cho ngon. Thôi mình đi rửa chén. Ok, Cảm ơn mọi người nha. Chị rửa chén mấy vòng luôn rồi đúng không? Bình tĩnh nha, em có đây, chị đưa đây, cái đó để em. Chuyên vụ của bà vậy thôi Đúng rồi. rồi, mọi người hết cái này em chăm vô liền. Thôi. Em hết nè, đi. coi tôi nè. Chị làm em tráng. Em ủng hộ. Em tráng. Tại em là bao tay ngược. Ok. Chị rửa em tráng tô. Rồi chị cần đó, nước em xả liền, thấy chưa? Đâu đây Trinh ơi, rửa đây đưa úp chén lên cho. Đó tráng rồi. Bà tráng còn ông nội kia úp. Tất cả mọi người đã tập trung đông đủ. Hôm nay là lần hiếm hoi Miko làm đội trưởng mà Miko thấy mọi người có mặt một cách tích cực như vậy. Nhân danh đội trưởng xin cảm ơn tất cả các thành viên. Giống như sao á, giống như là từ ngày mà cái thông tin là Lan Trinh Vũ đi thi hoa hậu đó, xong rồi cái phong thái thay đổi, nó không còn Hoa hậu là- thân thiện. không còn là một cái Lan Trinh ngày nào mà cũng bị Bình đội thường á pháo mà nữa. Lan Trinh mà nó làm đội trưởng mà có cái gì cái nó cũng Chửi liền. Chửi liền mà hôm nay đặc biệt nha, bình thường á làm đội trưởng là cây gậy guộc lúc nào cũng chuẩn bị Bây giờ không có gì hết, Cay thân đâu. thiện không có gì hết. Thậm chí bây giờ á, em nghĩ là tụi mình tích cực đi tới gọi món ra ăn luôn đi, tại vì ai cũng nói đó rồi. Rồi, Chị thấy được không? Nên là hoa tỷ có khác chị nói ơi. chung là bây giờ con người ta là trở thành hoa hậu đúng không? Qua tỷ là sao? Hoa tỷ là chị của hoa hậu đó, hỏi hoài. I'm not a girl, not yet a woman. Em gì xấu? Sao chị? Đi thi không ngủ chị. Nhưng mà cuộc thi này mỗi nước có một đại diện à. Ví dụ như có chị cái là không có em này. Thôi nhường cho em. Nhưng đi. mà em cũng không dám đi thi với chị Chị đợi nữa. lên chị làm quý bà luôn. Em là mới gì thôi. Quý bà. Đời nhỏ này mặt không vui sao ganh tị hả? Sao vậy? Tại vì không được đi thi nè chị. Gọi món đi nè, nói Bây giờ về đói cái bụng chuyện quá hoa chị hậu. ơi. nói Bây giờ chuyện khoan hoài. đi. Bây giờ bữa nay hoa hậu có chiến thuật gì để cho đội mình thắng không? Lịch trình một ngày của em bây giờ làm sao để giảm cân? Em mở mắt ra là em nghĩ đi, giảm cân vậy thôi. Vậy thôi thì giờ ăn đi. Không, Vậy bây giờ giờ ăn xả đi. ăn đi. Xả ăn luôn hả? Hôm nay thả ăn bữa đi, ok. Rồi mình gọi món đi mấy bạn ơi. Trời đất ơi. Ôi, hình tôi anh đẹp chưa? Ôi. Rồi hôm nay coi ai trả tiền nữa nè. Chết. Cửa hàng của em có cơm tấm nè, có hủ tiếu, có miếng, có bún thịt nướng, mọi người ăn gì? Có phở nữa, có phở. Có phở. Mình ăn cơm tấm sườn bì trứng. Mình ăn cơm tấm sườn mỡ. Sườn mỡ là sao chị? Sườn mỡ là sườn có miếng mỡ đó. Trời ơi con này thiệt là. Rồi cho tự gọi luôn cho hai cái sườn mì chả bát xô và Lan Trinh. Đúng rồi, sườn cắt ra nha. Bác Sơ thật là hiểu khẩu vị của Trinh. Cái định hoa hậu chứ. Anh nhớ hôm nay Sườn chả, hai người ăn sườn chả. sườn mì chả. 2 phần. Anh nghĩ là anh rồi chắc không phải ăn đâu. Rồi hai đứa đi vô đi. Ấy cầm cục phiến ngầu ra làm gì vậy? Tí nó có trò vui đó. Rồi chuẩn bị tính tiền cái gì, coi ai tính tiền cái gì. Bác Sơ nè. Được chưa? Chị nhiêu đó đủ lắm em mì vậy. Bây giờ em sẽ tung cái đồng xúc sắc này lên. Bây giờ thì hai đứa em sẽ có một trò chơi, cũng là một cái hình phạt dành cho mọi người. Rơi về ai thì người đó chịu khó ăn hành nha. Tự do hành của là. Rồi cái mặt ngửa lên đó phải không? Bây giờ em sẽ tung xúc sắc vào đến hình của ai thì người đó sẽ phải chịu một hình phạt cho em và Ok, chấp nhận. Tại ví dụ bây giờ không trúng hình ai là hai người bị phạt đúng không? làm gì có. Có hai cái mặt không có hình nha. Có hai mặt không có hình nha. Chưa dám hình Đúng chưa. rồi. Thì mình ổn nào Đúng rồi, Thành. Bây giờ em quy định luôn, nếu như nó rớt vô mặt màu vàng là hai đứa em bị phạt nha. Đúng rồi. Bây giờ mình chơi phe chứ Bây giờ bộ. là chưa dám hình chưa tính. Cái này là muốn phạt mình nè.
giờ nạn nhân đầu tiên là bà Dô. Phạt dành cho anh bà Dô. Làm sao tao làm được điều đó? Em đã nói đâu mà không làm được. Vừa nhảy dây vừa tập tạ hả? Không cần. Bây giờ anh kẹp cái quả tạ này vào chân, Kẹp vô. kẹp vào giữa hai chân và nhảy dây. Rồi, tao hiểu ý rồi. 20 cái. Để dục luôn. Nhanh lắm thiệt. 10 cái. 20 cái nhá. 30 cái vào. Né ra, né ra, né ra. Cái dây kìa, cái dây kìa, nó còn ngăn tủi. Vậy năng cuốn nè. Ê, dính kìa, nhảy lên trước, lên xíu. Bao nhiêu lên? Wow, hay vậy? 1, 2, 3, 4, 5, Chết dài cục tạ gan gan gan. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Trời, bây giờ này khỏe chứ bộ. Tiếp tục lại tiếp. Nó rớt vậy. Được rồi. Đẹp không Tội nhỏ. hả? Đẹp rồi. Đẹp ơi. Vậy là đủ quay MV cho chị ơi. Đẹp rồi. Bây giờ trước khi tiếp tục Em thì chị biết là ai rồi em. Em cho thông tin gợi ý về bạn này đi. vẫn là thông tin về tình trước. Bạn nào không có ưu tiên phụ nữ gì hết á. Thông tin đầu tiên, Ok. mình là một diễn viên, cũng là một vũ công hip hop. Vũ công hip hop luôn hả? Ghê vậy. Ủa vậy rồi hả? Yeah. Gợi ý của em là diễn viên. Thì em cũng biết nhảy hip hop nên em nhảy cho mọi người coi nè. Ok. Ok. Gầy ghê trời. Gãy thiệt á. Vẫn chưa nhận ra ai luôn. Tao không biết ai luôn. Rồi, Xong rồi đúng không? Bây giờ tiếp tục. em tung đi. Bây giờ hình phạt nữa nè. Để phạt mình hoài. Ngồi tao không có mời nhỏ này về đội mình đâu. Thiệt em không cho luôn á. Thiệt. Ủi có gì nó xỉu nữa mà. Nhớ hả? Bắt đầu hả? Rồi, chúc mừng. Cái gì hoài ấy. Lạc áo mưa, Bây giờ hình phạt tiếp tục dành cho Bazo. Thôi đáng đi, giảm cân. Nhưng mà cái áo mưa này anh có mặc vừa không? Bởi vì em thấy đội trưởng đâu cần phải hành hạ gì đâu. Tội mới xô ghê luôn á. Bình thường á. Lần đầu tiên tôi thấy thương bạn thiệt luôn á. Ôi ơi, từ ngày bạn trở thành hoa hậu cái tấm lòng bạn chưa ái quá vậy. Chứ bình thường bạn chửi tôi như con vậy. Wow, nhân ái là mọi người. Hư hết tóc. Giờ làm gì? Giờ làm gì nè? Chất à. Thôi được rồi, múa ballet đi anh. Và diễn viên của trang phục này đến hết luôn ngay. Đi. Đi sao? Vậy hả? Rồi sao nữa? Lướt đi vậy nè, bắt chứ rồi, đúng rồi, đi. Em đứng đây, tiếp tục gợi ý. Em đã từng Anh gợi ý. Không, đã nói là không có gần bạn mà. Người ta đang thắc mắc là cái bạn nữ là ai? Anh nói đi tí nữa lát anh nói xong. Em tham gia một chương trình truyền hình thực tế Sao nhập ngũ, 1 trong 4 nữ. Sao nhập ngũ một trong 4 nữ? Dạ. Nhập ngũ cái tướng này nhập ngũ được luôn á. Em ơi, nói thiệt với em, từ đó giờ anh chưa bao giờ biết cái Cảm nhập ơn ngũ là cái gì. Không phải. Không hề. Em nhỏ con vậy thôi nhưng mà em rất là khỏe. Đừng có nhìn tướng của em. Cái gì Yumi vô? Cái lộn. Nhung vi hô. Yumi hô. Trời, sao nó ốm dữ vậy? Không là Tại em mặc bộ đồ này nè, nó bị rộng á. Đá xì chứ nha. đẹp trai quá. Còn khách mời còn lại thì không cần lòng bằng nạ đâu. Để vậy luôn đi. Đóng cặp chung mà cướp hết diễn đàn của em. Là cái phim mà bạn đóng vai Vẫn còn đến trong đêm phần 2. Kiểu như là bạn mời nhạc quá người ta nổi bật của bạn Yên Tỵ á. Kiểu vậy đó. Cái nãy giờ xuất hiện cái chút xíu là thấy dành diễn đàn. dành diễn đàn lắm bởi vậy. Không, nhưng mà mở mặt ra thì em nghĩ là cái nét này chị thích. Bởi vậy nên giờ chị Không, bây giờ cần mở cái muối hơn là mở mặt nha. Bây giờ mở muối trước. Mở muối đi. Mở muối đi, khoan mở muối trước đi. Mở muối trước nè. Nếu chịu dở muối lên thì cho mở mặt. Mở muối trước đi anh. Mở muối trước đi. Ra luôn. Mở muối. Mở muối. Mở muối. Ôi,
Rồi khúc đó thôi, khúc này để cái khúc tức là vậy đó, chen dán lên nè. 1 Muối nha, không có muối là để cái bạc vậy luôn đó. Chưa, chỉ Muối đâu? được cái bụng phẳng thôi. Muối rồi, không có muối rồi. Muối đâu Để không thấy là Không hề có muối luôn. Vậy là hiểu rồi, nó đăng muối lên Facebook là đăng muối ảo. Thôi bỏ xuống đi. không còn hấp dẫn nữa, bởi vậy không cần mở mặt nữa. Khỏi bỏ mặt đây, cái bụng đâu hấp dẫn. Bụng cũng hấp dẫn, cái mặt nó hấp dẫn nữa. Vậy thì đâu không thành thì Đâu có đồ ăn sáng. Các bạn hãy chia thành từng nhóm. Cứ 2 người thân nhất với nhau thành một nhóm và cùng ngồi ăn sáng. Chết rồi, vậy giống như cái tin nhắn này giống như là chia rẽ nội bộ mình vậy đó. Là em với chị là thân nhau nhất á hả? Thì tôi với bác Sơ đi. Tôi với bạn thân nhất đúng không? Ok, tôi với bạn cặp, chị Tường với Thanh cặp, hai khách mời cặp. đây đi. Ê mà tự nhiên kêu bắt cặp vậy chắc có cái vấn đề gì xảy ra thôi, kệ cứ ăn trước đi rồi tính nha. Nhung ơi, hôm nay em trả tiền nhá. Mình phải bốc thăm mà. Hả? Mình phải bốc ai trả tiền mà. Chị anh biết là bốc thăm rồi nhưng mà thôi cứ trên tinh thần là như thế. Chị Mỹ cô ở chỗ đi, Mỹ cô qua ngồi bếp vô đi. Chị ngồi chị Thanh. Ngồi vậy đi. Nhung ơi, hôm nay em thích mình chung đội hay là khác đội? Kiểu gì cũng phải khác đội. Anh sợ chung đội tụi em chơi không nổi á. cho chúng đội luôn. Rồi, toàn sao nhập ngũ ở đây mà không nổi đúng không em? Cho chúng đội nhưng mà không có lấy tôi qua đội ra. Trinh nó Em thích bác Sơ. dạo này cái đầu óc của Lan Trinh nó hay bị móc lung á. Luôn. Không có tự tin đấy phải không? Dòng này phải 600. Cơm Kiều Giang mắc vậy hả? Mắc lắm á, 60 mấy 70 ngàn một phần á ba. Ở đây là hết 4 thép 2 mấy quá trời quá đất luôn. Em nhắn nữa kìa. Mỗi người sẽ có 2 Thẻ bài. Thẻ thứ nhất ghi miễn phí, thẻ thứ hai ghi chung tiền. Thể lệ chơi, 2 người sẽ thảo luận riêng cùng nhau chung tiền để trả chầu ăn của cả đội hay muốn ăn miễn phí. Nếu cả hai đều lật lá bài chung tiền thì tiền bữa ăn cả đội sẽ chia đôi. Ok. Nếu cả hai đều lật lá bài miễn phí thì tiền bữa ăn sẽ vẫn được chia đôi. Nếu một người lật chung tiền còn người còn lại lật miễn phí thì người lật chung tiền sẽ phải trả tất cả số tiền của bữa ăn ngày hôm nay. Đây. Hey, lúc nào chúng ta vẫn luôn dù thân cỡ nào cũng phải đối đầu với nhau. Bây giờ bác Sơ tính sao nè? Giờ lật lá bài của tụi mình lên nè. Bên trái chỉ là chung tiền, phải là miễn phí đó không? Ok. Nói chung là trong giây phút này chúng ta hãy thể hiện với nhau sự thân thiết. Thật sự trong lòng tôi lúc nào cũng coi bạn như một người bạn thân. Từ lúc nào? Từ lúc nào mà bạn coi? Từ những số đầu tiên của biệt đội 6 tôi đã coi bạn như một người bạn thân. Tôi nghĩ hai mình bóc miễn phí hết đi. Bây giờ á mình tự mình giấu dưới đây. Giấu dưới đây. Bây giờ đưa lên hên xui đi. Không lẽ bây giờ bạn thân với nhau mà đi tính toán đúng không? Nhưng mà bạn dở cái gì? Tôi đâu có nhìn đâu. Thiệt á? Thiệt. 6 suất có 500 ngàn. Vậy giờ chơi là chơi hên xui phải không? Ok. 1 2 Từ đây tôi làm bạn thân với bạn thiệt luôn. Thôi tôi không cần bạn thân. Bạn thân luôn. Cho em nói trước á, em nhỏ cho em nói trước á. Chị biết em mà. Nữ em thân thiện biết sao? Em biết chị mà. Chị sao? Chị nhiều tiền lắm. Chị mình hợp quá. Chị chưa lên là chị biết em mà. Em là chắc chắn em để chung tiền rồi. Chị để chung tiền luôn. Hai đứa mình cùng chia tiền. Mà chị chưa có biết nỗi lòng của em à? Nỗi lòng của em là vậy, em đang hết tiền. Em đang hết sạch tiền. Và em đang để dành tiền để làm MV. Hồi nãy giờ em có nghe chị nói chị chuẩn bị mời Bách Xô làm MV không? Chị cũng cần tiền để trả tiền cho Bách Xô. Thực ra thì chị em mình đều khổ với nhau. Vậy mình chọn chung tiền chị hả? Vậy thôi hai đứa mình đều chọn miễn phí đi. Cũng chia tiền mà. Ủa vậy sao chị? Miễn phí là cũng chia tiền mà chị. Hai người cùng chung tiền đi, xong có ai phản bội không? Đức tính phản bội là không bao giờ đức tính của em. Chị biết Phản bội cũng phải tính của
chị sắp làm nghệ sĩ ưu tú. 4 thành viên thì năm đẹp quá. Cùng chung tiền đi. Rồi, chúng tiền. Trời ơi, làm gì ghê vậy? Hỏi. 1, 2, 3. Vậy đi. Thay đổi đi Phúc. Thay đổi đi Phúc. Không, cái sự thay đổi sau đó nè. Lật lòng đi Phúc à. Em với anh quay biết bao nhiêu cái game show chung với nhau rồi á. Anh thấy là mình chưa thân thiết lắm. Thân rồi. Mình biết nhau rất là lâu rồi. Mà lần nào anh cũng nhường em trơn, lần này anh nhường em thêm lần nữa đi. Ủa, ai làm gì mà nhường? Anh con trai anh trả tiền đi. Anh khoan nên nói đến chuyện trả tiền, anh đang muốn nói đây là hôm nay mình chơi mình đồng đội với nhau ấy. Thì thực sự là mình cũng biết nhau 3 năm rồi. Mà anh nghĩ là về cái vấn đề trả tiền ấy, anh nghĩ là mình Chia đôi đúng không? Anh muốn chia đôi đúng không? thì chia đôi đi anh. Trời ơi, đàn ông mà để chia đôi kỳ thiệt kỳ. Không, cái này mình thể hiện đồng đội với nhau. Ok, xin lỗi. Đúng không? Mình thể hiện tình đồng đội Chung thôi. tiền hết đi, không có đàn ông đàn bà gì hết trơn á. Đúng rồi. Anh mời em thì hết sức đơn giản. Dạ anh muốn để chung tiền hay miễn phí? Ok. Tiền Chơi nào? miễn phí. 3, Cái phí gì? 2, 1. Thôi để em đếm. 5 4 Lần hả? Câu giờ 3 2 1. Mở ra đi. Ai Phúc chung tiền. Ủa sao Phúc đưa chung tiền vậy? Thì nghĩ là cô bé cũng sẽ ga lăng kiểu để từ chung tiền, ai về bé chơi tốt quá mà. Đây thể hiện đồng đội ưu đấy. điểm của em là gì? Bé chỉ nói ưu điểm bé là dẻo dai. Cái này bé phải nói ưu điểm em là gian lận nữa mới đúng. Lương lẹo, Không sao. 500.000 của anh nó là đau đớn gọi Phù là. du mà anh à. Phù du. Ngày hôm nay hai khách mời của chúng ta sẽ được quyền quyết định là sẽ cùng chung một đội hay là chia nhau ra. thôi thì mình nên là gắn kết lại với nhau. Đúng rồi. Qua phần thi vừa rồi anh thấy Dạ. không ổn. Tại vì qua phần thi vừa rồi thì em cũng không mất tiền cho nên là em vẫn đi theo anh được. Đau, một cái đâm nhẹ mà đau được. Ok. Tại vì là hai đứa em thì cũng mới mà cũng rất là hiền cho nên là cũng mong mấy anh chị bớt chặt chém tụi em lại cho tụi em được quyền Ok, chọn. dĩ nhiên là không lẽ em chọn anh thì kỳ quá. Tại vì nam anh thay trụ anh đây thì giờ còn 3 cô nữ. Thì thật ra em thấy là chị Tường Đang sức khỏe có hạn đó. Tường khỏe lắm luôn á bà con. Chị Tường rất khỏe luôn. chị Tường nó bệnh thì nên cần một bờ vai như anh Bazo. Ok. Anh nghĩ là Trinh với anh cũng có rất là nhiều mối lương duyên nợ với nhau thì đúng hơn. Mới. Thôi có lẽ là hôm nay sẽ chọn chị Thanh. Yeah. Chưa có lần nào được hợp tác với chị Thanh cả. Hèn chi cô gái ít nói ngày hôm nay giống như biết được rằng là cuộc đời mình